đâu có được tặng AV miễn phí đâu. Mọi người còn bảo làm gì có chuyện hời thế chứ. Ai cũng lo mình bị lừa. Thực ra chuyện là như này nè. Mình mua một chiếc AV, nhưng xe đặt mới thì phải đợi 2 tháng. Mà xe mới còn phải để nó bay mù nữa. Thế nên mấy tháng nay, mình với mẹ cứ chen chúc trong cái AV nhỏ này. Rồi mình có một anh bạn nhà giàu. Biết nhau nhiều năm rồi, anh ấy làm tour du lịch AV. Cũng làm dịch vụ cho thuê AV nên anh ấy có nhiều xe lắm. Thế là cho mình mượn một chiếc để chạy chơi. Mà chẳng lấy tiền thuê luôn. Bạn bảo tặng hẳn cho mình một cái à? Thì không thực tế nhưng mình có thể quảng cáo giúp anh ấy. Vì nhiều bạn chưa biết tour du lịch AV là gì. Ví dụ như bạn muốn đưa bố mẹ đi du lịch, nhưng bạn lại không có xe AV, cũng chẳng có nhiều thời gian. Thì bạn có thể tham gia tour AV, vừa rẻ hơn thuê xe riêng. Lại còn có người dọn dẹp cho, nấu ăn, đổ bồn cầu luôn. Bạn không biết lái thì họ lái hộ. Dịch vụ này hay ghê chứ. Trước đây, mua xe AV, mình còn khuyên bạn nên thuê thử trước. Giờ thì lại có thêm một cách trải nghiệm mới. Thật ra anh bạn kia cũng chẳng bắt mình quay clip quảng cáo, nhưng người Sơn Đông hiếu khách lắm. Mấy ngày nay tiếp đãi mình ăn ngon uống ngon, lại còn cho đồ mang về nữa. Sắp đi rồi, anh ấy còn mang cho 2 cân hải sâm tươi do công ty anh ấy nuôi, bảo để tủ lạnh là được. Đây là hải sâm tươi chứ không phải khô nha. Thêm thì lấy ra cắt là ăn được. Để cả năm cũng không sao. Thấy chưa, từng con, cho vào ngăn đông. Rồi lấy ra, xả đông, ngâm nước sôi là ăn được. Hoặc nấu cháo, nấu canh, cũng bỏ vô được hết. Xịn ghê chưa? Giờ mình cũng được ăn hải sâm rồi. Mình chắc cũng sẽ mua cho mẹ một ít. Con mua cho mẹ để tới dịp lễ tặng các bác các cậu nha. Cảm ơn con mua thêm cái gối như này nữa nè, ôm êm ghê á. Haha, để con đặt thêm. Cho bạn xem căn nhà xem 10 mét vuông nè. Bên trong có 2 chú cún thì sẽ thế nào nhỉ? Giờ thì tôi hiểu tại sao trụ vương lại sủng ái Đắc Kỷ rồi. Ha ha ha. Ôi trời ơi, cái bé này biết làm núng ghê chưa? Bé Bảo Đan đã lâu rồi, không được mẹ bế như vậy, mà thủ phạm chính là nó đây. Ngậm đồ chơi trong miệng mà ngủ luôn kìa. Thật ra cao thủ nịnh mẹ nhất chính là Bánh Bao. Ha ha ha, trẻ con hay khóc thì mới được bế nhiều đó. Bánh Bao đúng là giỏi khóc luôn, bây giờ đang mít đất nè. Từ khi mình với mẹ và hai bé cho sống chung, cảm giác tồn tại của Bảo Đan ngày càng ít đi. Trước kia, khi chỉ có mẹ với Bảo Đan ở nhà, thì bé con này ngày nào cũng được mẹ bế trong lòng. Bây giờ sống cùng với Bánh Bao, nó không dám làm nũng với mẹ mình nữa. Bạn nhìn nè, nó không dám, chỉ dám rên thôi. Dù nhỏ tuổi hơn Bánh Bao nhưng người ta hơi bị trưởng thành á nha. Còn chị Bánh Bao này cứ ăn hiếp em hoài. Thấy mẹ cưng Bảo Đan hơn là quay lại mắng em liền. Ha ha ha, đúng là đại ca trong nhà. Thương quá đi mất, muốn trèo lên mà bé quá, cũng chẳng tranh nổi với Bánh Bao. Thế là cứ tủi thân trốn ở góc. Cả ngày mẹ mình làm người ở giữa, thật là khó xử. Bánh Bao thì bá đạo lắm, mỗi lần mình bế Bảo Đan một chút thôi là em tức giận liền. Làm chị mà hẹp hòi quá ta ơi. Kiểu như thế này, nhảy trồm lên như cả nhắn vậy. Bánh Bao không chỉ không cho mẹ bế Bảo Đan, mà thật ra còn chẳng cho mẹ bế mình nữa cơ. Mình cũng chịu với nó. Trong xe AV thì đi vệ sinh kiểu gì nhỉ? Mình sống trong AV đã 5 năm rồi, mỗi tuần đều phải đi đổ bồn cầu một lần. Nếu nhiều người thì số lần tăng lên, càng phiền hơn. Nhưng mà quen rồi thì cũng không đến nỗi hôi lắm. Vì phải cho thêm dung dịch khử mùi, mà cái đó thì đắt cực, 280.000, một tháng phải dùng 2 chai hết 560.000. Thực ra đa số AV đều dùng kiểu bồn cầu này. Trước kia mình có nói là muốn đổi sang loại bồn cầu không cần đổ nước dơ. Giờ mình đổi rồi nè và đã dùng được 1 tháng rồi. Giờ là lúc review cho mọi người nghe chứ nhỉ. Mọi người hay hỏi có khó dùng không? Điểm hay nhất là 2 tháng mới phải đổ một lần. Còn size được để chỉnh góc nữa, nên cảm giác lúc sử dụng cũng thoải mái hơn nhiều. Xong rồi đó, chẳng nhìn thấy tác phẩm của mình đâu, cũng chẳng ngửi thấy mùi. Ngửi giống như mùi đất với mùi cỏ thôi. Bên trong là giá thể vi sinh, nó biến sản phẩm của mình thành phân hữu cơ. 2 tháng sau chỉ cần đổ phân ra, thay gói vi sinh là xong. Đây là khoang chứa phân hữu cơ. Nhà vệ sinh tháo bồn cầu cũ ra thì nó như vậy nè. Cửa khoang nước đen cũ không cần động vào, lắc vô dùng thẳng luôn. Bồn cầu lắc xong rồi, mình cứ tưởng là mọi thứ suôn sẻ. Ai dè đợi keo khô, dùng thử mới thấy có một chi tiết bị hỏng. Chỗ này cần lắc cẩn thận lắm cơ. Phải mạnh tay đẩy về phía trước mới khớp. Liên hệ với sắp mới biết, có thể lúc vận chuyển bị va đập, hỏng mất cái linh kiện nào đó, giờ chẳng biết sao nữa. Thế là mình thấy chán ghê. Đáng lẽ trước khi lắp phải kiểm tra kỹ mới phải. Nhưng mà bù lại, sắp này tận tâm lắm. Chạy mấy trăm cây đến tận nơi luôn, quá là đang khen. Chỉ để đảm bảo cho khách dùng thoải mái thôi. Vì đây là sự cố do vận chuyển, thái độ bán hàng thế này mới chuẩn. Ban đầu mình còn bực lắm, mà người ta làm thế thì mình với mẹ cũng ngại hẳn. Không ngờ lại được quan tâm như vậy. Giờ đêm khuya thế này mà còn vất vả đến giúp. Ông chủ quá trách nhiệm luôn. Mình tin cái bồn cầu phân hủy sinh học này sẽ thành xu hướng trong cộng đồng AV. Chỉ cần 2 tháng mới đổ một lần. Thêm dịch vụ kiểu này nữa chứ. Đúng là đáng để khen, bán hàng phải thế. Khi lắp cái bồn cầu này thì cần lưu ý một vài điểm. Nhưng lắp xong rồi thì dùng cực kỳ đã luôn. Khô, bớt tách biệt, không hề phiền phức như mình tưởng ban đầu. Giờ ai cũng bảo thị trường AV ảm đạm, nhưng chỉ cần bạn làm sản phẩm tốt, dịch vụ tốt thì biết đâu lại thành cơ hội cho bạn ấy chứ. Đúng không nào Mâu Mâu? Nhất là so với chỗ mình lắp hồi năm ngoái ấy, khác xa luôn, khác xa luôn.